Okay, first I'd like you to follow your breath. Đầu tiên tôi muốn các Focus bạn on the hãy exhale first and then on the theo dõi inhale. hơi thở của mình. Đầu tiên We'll hãy take tập about trung 30 vào breaths. hơi thở ra trước và sau đó thì Just hơi thở đi relax. vào. Relax your face, very Chúng ta important. sẽ tiến hành 30 hơi thở. Especially your Cần mouth thư and giãn, your eyelids. hãy thư giãn khuôn mặt của bạn, Tighten your khóe mắt của bạn abdomen slightly, và hơi especially the siết bụng lower của part, mình lại, but not too đặc tight. biệt là phần bụng dưới, nhưng mà đừng có siết quá chặt. Keep your hands soft. Hãy giữ cho tay của mình And push back your shoulders. thả lỏng và đẩy hai vai về sau một chút. Stay very aware of the exhales. Hãy ý thức về hơi thở ra của bạn. Now on the exhale, I'd like you to exhale from your right nostril. So that's the beginning of the breath. At the start of your breath, you exhale from the right nostril. Bây giờ trong hơi thở And ra then của the bạn, air circles tôi around muốn and các comes bạn into thở your ra left từ nostril. lỗ mũi bên phải. So I'd like you to take Đó 30 chính là breaths, sự bắt đầu của hơi thở. Nên là hãy bắt đầu cái hơi thở ra exhaling của from bạn your right nostril bằng and lỗ mũi inhaling bên from your phải. left nostril. 30 breaths. Và nếu như mà If bạn one of your nostrils is blocked, muốn tiến hành 30 just hơi thở imagine that the thì breath hãy is going that thở way. ra từ mũi If bên both of phải your nostrils are blocked, và hít you vào can breathe through your mouth. But just bằng imagine lỗ that the mũi bên breath trái. is exhaling from your right nostril Và nếu and coming into your như left lỗ nostril. mũi của bạn bị nghẹt
thì bạn có thể hít thở thông qua miệng của bạn. Chỉ cần hình dung là hơi thở đi ra từ lỗ mũi bên phải và đi vào thông qua lỗ mũi bên trái. Hãy thực hiện một hơi thở ra thật sâu và dài từ phần bụng dưới. Push out a second, more conscious exhale from the right nostril. Bạn có thể thực hiện gần như là 2 lần thở ra. Và hãy đặt cái sự ý thức của mình trên cái hơi thở ra đi ra Personally, I lỗ like mũi to bên keep phải. my gaze of my eyes, even though my eyes are Bản thân closed. tôi thì tôi muốn giữ I cái like ánh to mắt keep của the tôi, gaze cho dù là ánh mắt của up at tôi the horizon, đang nhắm, so my eyes are looking slightly thì over the tôi horizon, muốn hướng cái ánh mắt của mình về phía chân trời. even though my eyelids are closed. And then Ngay that cả keeps khi mà mắt của tôi đang nhắm, head from nodding down when you're watching your breath. và cái điều đó thì nó sẽ ngăn cái đầu của mình, nó sẽ gục xuống khi mà mình quan sát cái hơi thở của mình. Now I'd like you to think of one interaction you had yesterday or this morning with another Giờ person. tôi muốn các bạn nghĩ về một sự tương tác When did của you các bạn meet vào ngày hôm someone? qua When did you hay talk ngày to hôm someone nay yesterday? với một người nào đó. If you didn't meet anyone yesterday, then the day Khi mà before. bạn đã gặp ai đó hay bạn One đã nói chuyện với interaction ai you đó vào ngày hôm with qua another hay person. ngày hôm nay,
một cái, nếu mà bạn không gặp hay không nói chuyện với ai thì hãy nghĩ đến một cái tương tác mà bạn đã có với một người nào đó. Then I'd like you to recall, why did you meet them? What were you meeting them for? Why did you meet the other person? What were you hoping to achieve? Maybe it was just a few minutes talk, or catch up with them, or Bây giờ tôi muốn các bạn gợi nhớ lại tại sao bạn lại gặp họ. Cái lý do bạn gặp họ là gì? Bạn hy vọng nhận được cái điều gì từ cuộc gặp đó? Có thể đó chỉ là một cái cuộc nói chuyện vài phút, hay là tình cờ gặp được. Và nhân tiện thì đó có thể là việc gặp gỡ online. Hãy gợi nhớ cái điều đó. And then I'd like you to think about, why did they meet with you? What were they trying to get out of interacting with you when they spoke to you? Và rồi tôi muốn bạn nghĩ về việc đó là tại sao họ lại gặp bạn. Họ sẽ nhận được cái điều gì từ cái việc tương tác với bạn khi mà họ nói chuyện với bạn. Họ phải có một cái nhu cầu nào đó hay là một cái mong muốn nào đó từ cái việc nói chuyện với mình. Thì cái điều mà họ muốn đó là gì? Cái hy vọng của họ cho cái sự tương tác đó là gì? And lastly, how did they see you? If you put yourself in their body, và cuối cùng họ nhìn thấy bạn như thế nào khi mà bạn đặt bạn vào cơ thể của họ. Và hãy nhớ rằng cái sự tương tác đó
cái cách mà and bạn the way you were hành speaking, xử, cái cách mà bạn nói, the feeling they got about how you cái are cảm thinking about them. cái cảm giác mà họ có được If về cái you việc mà go bạn from the suy nghĩ mountain về of họ. your body Nếu mà bạn đi từ cái ngọn núi, từ cơ and thể của cross bạn over to the mountain of their và body băng qua cái ngọn núi của and cơ look thể back của at họ your mountain, và rồi nhìn lại cái ngọn núi how của do bạn, you look to them? thì bạn nhìn thấy họ như thế nào? Kind were you? How thoughtful were you in the interaction? How did you feel to them? Bạn đã tử tế như thế nào, hay là bạn đã suy nghĩ một cách chín chắn như thế nào thông qua cái tương tác đó của bạn? Bạn cảm nhận như thế nào về họ? Khi mà bạn giả sử như là bạn đang nhìn vào mình từ đôi mắt của họ vào ngày hôm qua. And then please come back to your breath. Bây giờ hãy quay trở lại với hơi thở của bạn. And inhales through the left Thở nostril, ra bằng even if it's lỗ only mũi phải imaginary. và hít vào bằng lỗ mũi trái, cho dù là Keep bạn your đang tưởng gaze on tượng. the horizon, even though your eyes are closed. Và hãy giữ ánh mắt của mình về phía đường chân trời, cho dù mắt của mình vẫn còn đang nhắm. Then please open your eyes. Tốt lắm, và bây giờ các bạn có thể mở mắt ra và các bạn có thể duỗi Drink người something, và uống một cái gì đó. especially if you're at Diamond Mountain. Đặc biệt là khi mà các bạn đang ở núi Kim Cương. Keep drinking, okay? Các bạn hãy uống nước được không nào? You guys were supposed to meditate yesterday about các bạn cho là thiền định về cái việc về cái người mà làm sếp của bạn, cái người đồng nghiệp của bạn
là cái người mà là nhân viên của bạn là phải báo cáo với bạn. Có ai muốn chia sẻ cái bài thiền đó nó như thế nào, trải nghiệm của bạn như thế nào hay không? Và đặc biệt là về cái cụ thể, cái cảm xúc cụ thể mà bạn cảm giác được trong ba cái trường hợp đó. Có một cái mô thức nào khi mà bạn cảm nhận về cái cảm xúc của bạn đối với cái người sếp, người đồng nghiệp hay là một cái người mà làm việc cho bạn? Yeah. Okay. I loved this one. This is amazing. Tôi thích cái này thật là đáng kinh nghiệm. Just because I felt like the applications to this particular practice, cái này là cái ứng dụng, not just personally but professionally, just are so remarkable. And I thought about this all night. How like when we're a team, we're attempting to have like a common goal, and so oftentimes in like leadership, for example, trying to get your team on board, and so for me to put myself in like my colleagues' shoes. Và thường thì cái my colleagues' shoes. It allowed me to sort of và cái việc mà coi như là đứng vào cái đôi giày của đồng nghiệp của tôi thì cái điều này nó làm cho tôi cảm nhận ví dụ như là help them, I guess, like, you know, when they were looking at, I guess, me, khi mà họ nhìn vào tôi, it's hard to explain, I guess, but I'm in my colleagues' shoes looking at me. Khi mà tôi đứng vào trong cái thân thể của người đồng nghiệp của tôi và nhìn vào tôi, nó làm cái điều đó làm cho tôi chuyển đổi về cái việc đó là tôi có thể giúp họ như thế nào. More of a state of service. Like mentally, và nó like how can I take away something off of their plate in order to sort of have the bigger picture of being successful. And so in each case, I found myself kind of looking at like, as a person, how can I look at me? So confusing. Khi mà tôi ở trong cái người đó, like for example, like when I did the boss last night. Như khi mà tôi the difference or the flavor between the colleague and the boss were slightly different. In the colleague's sense, I was, how can I take a little bit off of their plate? And then in the boss's sense, the feeling was more like, how can I help? Similar, how can I act a little bit better in order? I don't know. It was almost like just relax a little bit. You know, like I found myself trying to sort of like, how do I thư giãn hơn một chút. Not trying so hard with the boss, I guess was the harder đã one cố gắng because nhiều đối với lại là I found myself trying to like relax a little bit in order to serve khó them. hơn, kiểu như là tôi tìm thấy bản thân tôi trong cái mong muốn là phục vụ họ. The lower one, for example. Và cuối cùng là đối với cái người thấp hơn. How can I sort of help them? How can I see the world from their point of view and maybe make them relax a little nhìn thấy cái thế giới của họ từ cái góc nhìn của họ, thì cái điều đó sẽ làm cho họ cảm thấy thư giãn hơn một chút xíu. Nên là cái điều đó đối với tôi nó thật là đẹp. Và nhân tiện khi mà bạn dịch Shantideva thì cái phần này nó cực kỳ khó. Và nó đã được kết thúc bởi rồi trong cái việc đó là tôi trong cái vai trò của người sếp, tôi trong cái vai trò là tôi và tôi trong cái vai trò là nhân viên để mà có thể làm rõ cái điều mà bạn đang nói. Cái điều đó nó rất là bối rối trong cái việc là phiên dịch. Và tôi nghĩ là ngài Thien Shantideva thì có cái mục đích để mà làm cho chúng ta rất là bối rối như vậy. That's something you might want to try when you're meditating on it, or when you're describing it to your your friends. friends. Mà cái như là tôi muốn các bạn thử khi mà các bạn thiền định. Talk loud. I have done this meditation. Every time you breathe, pause. Mỗi lần mà bạn hít thở thì hãy tạm dừng. Tôi đã thực hiện cái bài thiền này khoảng 4 năm trước, thì tôi đã có một số cái trải nghiệm với nó. Và cái điều đầu tiên mà tôi nhận ra đó là nó có rất là nhiều cái sự thay đổi từ cái lần đầu tiên tôi thực hiện cái bài thiền này và hiện tại. Và một trong những cái kết luận của tôi trong cái quá khứ đó là cái việc ghen tị nó cảm giác giống như là ghét bỏ khi mà bạn đứng ở cái phía bên kia. Và cái bài thiền này khi mà tôi thực hiện ngày hôm qua thì đối với tôi thì về cái việc ghen tị đối với cái người đồng nghiệp của mình,
Và khi mà tôi chuyển mình sang cái vị trí của người kia thôi, thì tôi cảm nhận là coi như là mình bị bao quanh bởi những cái người trộm cắp. Vì vậy nên là cái việc ghen tị thì nó giống như là cái việc bị bao quanh bởi coi như là những kẻ trộm. Rất là tốt. Vì vậy cái cảm xúc của bạn đó là ghen tị, đúng không nào? Còn bạn nào nữa không nào? Tôi rất là hứng thú với cái cảm xúc của mình. Đừng có xấu hổ nào. This is a fantastic meditation. Đây là một cái bài thiền tuyệt vời. Bạn biết đó. Chúng ta học cái cách để mà yêu thương mọi người một cách bình đẳng. Và từ một cái góc nhìn tuyệt diệu, khi mà chúng ta nhìn chính chúng ta thông qua cái trái tim của họ và kiểm tra cái cảm giác của họ như thế nào khi mà họ đứng trước mình trong cái việc mà hoán đổi thân với mình. Vì vậy khi mà nó làm cho mình mở mắt ra, và tôi cảm nhận rằng, tôi đã cảm nhận rằng tôi muốn ở trong cái trạng thái đó cả ngày, để mà mình có thể giúp cho họ cảm nhận được cái sự an toàn về cái sự hiện diện của mình và cái sự hỗ trợ và đáp ứng cái nhu cầu dựa vào cái điều mà mình đang nhìn thấy vào ngay cái lúc này khi mà mình nhìn vào chính mình. Và tôi không biết nữa, nhưng mà tôi nghĩ đây là một cái bài thiền rất là sâu sắc. Cảm ơn bạn vì đã chia sẻ. Cảm ơn. And then after you, can you hear me okay? A little louder. Okay. Thank you, Geshe Michael, for giving us cảm ơn thầy Michael đã dành cho before. chúng ta cái bài thiền này. Và tôi cũng đã thực hành cái bài thiền này. Và cái lần này thì tôi tập trung vào cái người đồng nghiệp của mình, và cũng là một cái việc ganh tị. Cái người đồng nghiệp của tôi đã chia sẻ với tôi là cô ấy cảm thấy ghen tị về tôi. Và tôi đã không có nghĩ về cái điều đó nhiều. Nhưng mà khi mà tôi đặt mình vào trong cái vị trí của cô ấy và nhìn ngược lại vào tôi, thì tôi thấy một cái sự kiêu ngạo, một con người kiêu ngạo, và cảm thấy là khá là không thoải mái. Vì vậy tôi đã có một cái cơ hội để nhìn vào cái sự ghen tị và cái sự kiêu hãnh mà nó hiện diện nơi tôi. Cảm ơn bạn. Cảm ơn thầy. Đây là một cái phần giảng dạy tuyệt vời. Em thật không may đó là em có một cái câu hỏi khi mà trong một cái trường hợp đó là khi mà mọi người thì nhìn thấy người sếp thì coi như là không có công bằng. Và khi mà coi như là tôi đặt cái bản thân mình vào cái vị trí của người sếp của mình, thì coi như là tôi nhìn thấy là coi như là người sếp của tôi cảm nhận rằng là ông ấy đang rất là công bằng. I'm nice to him, but I kind of also don't think. So should I think he's qualified when I kind of don't think he's qualified? Vậy thì coi như là you're not talking about me, right? Vậy thì tôi nên nghĩ là ông ấy công bằng hay là kiểu như vậy? Tôi sẽ cho bạn một cái câu trả lời ngắn. Tôi đã dành 19 năm trong cái tập đoàn ở Moutain, một cái công ty lớn, và tôi biết về chính trị. Và tôi biết về cái sự tương tác. Và cái điều mà xảy ra với tôi đó là tôi bắt đầu nhận ra rằng tôi bắt đầu nghĩ về cái thứ mà chúng ta gọi là cái ảo giác của một cái nhóm. Nếu như mà mọi người coi như đều đồng ý với bạn rằng coi như là cái người
là như là không cạnh tranh, thì có nghĩa là cái người sếp đó không có cạnh tranh. Nếu như mà bạn rằng ai đó mà đồng ý với bạn, coi như là cái đó là một cái vấn đề, thì cái điều đó nó sẽ tạo ra một cái vấn đề thật sự. Then the more true it is that your opinion is true. But then và cái điều đó nó sẽ khiến cho cái quan điểm của bạn nó là đúng. I mean, technically everyone can be wrong. Nhưng mà một just because kỹ thuật thì tất cả mọi người có thể là sai. Vì vậy nên là bởi vì không có phải là bởi vì cái như là bạn được ủng hộ bởi cái góc nhìn của nhiều người trong một cái nhóm thì cái điều đó nó là đúng. Vì vậy có một cái khuynh hướng đó là đi vòng quanh công ty và có được cái sự ủng hộ từ cái quan điểm từ mọi người. Nếu như mà 2 trên 3 người nói là đúng thì cái điều đó có nghĩa là đúng. Tôi nghĩ cái câu hỏi của bạn thì nó khác. Nếu mà tôi đặt cái bản thân tôi vào trong cái trường hợp của bạn, nếu như mà bạn thật sự hỏi cái điều đó là gì và bạn tin là nó là không có cạnh tranh, và đó là kiểu người mà bạn có thể gặp gỡ và có được cái sự ủng hộ. Nên là tôi nghĩ rằng cái việc mà đặt bản thân bạn vào trong cái đôi giày của họ và rồi cố gắng tốt nhất để mà có được cái giải pháp tốt nhất của Busunba. Nếu như mà bạn không có làm bất cứ thứ gì ở trong cái tuần này thì hãy coi như là mang cái ý tưởng về cái prosuma này. Đó là cái điều mà họ muốn, đó là cái điều mà bạn muốn. Vậy tôi muốn các bạn hãy suy nghĩ về cái lựa chọn thứ ba. Và lần nữa, đó chính là cái bản chất của cái sự cải tiến trong một cái công ty hay là trong một cái dự án hay là trong một cái tổ chức phi lợi nhuận. It's okay to innovate a process. Cái sự đổi mới, cái sự sáng tạo với con người ở đây. You can detect a fake diamond out of 100,000 diamonds with X-rays. Đổi mới, sáng tạo một cái quy trình. No one ever used it before for that. So that's a technical innovation. But I think most ví dụ như là một cái sự sáng tạo về cái việc mà có thể tìm ra như là một cái viên kim cương giả trong 100.000 viên kim cương với cái tia X-quang. Think of a Pungsumba. So Pungsumba means do I pretend to support them? Tôi nghĩ như là hầu hết những cái sự sáng tạo do I pretend to espouse the opinion that they are not incompetent? Or do I express my real opinion? And then what you've done is you set yourself up for a dichotomy or two choices, yes or no. And I think a great leader and a great employee. Và tôi nghĩ là một cái người lãnh đạo xuất sắc, một cái người nhân viên xuất sắc, một cái người nhân viên giỏi, một cái người đi theo giỏi thì cần phải tìm ra một cái giải pháp, và cái giải pháp đó nó phải là cái giải pháp mà làm cho cả hai bên đều hạnh phúc, và nó gọi là Busumba. Đó là cái giải pháp mà cần phải phục vụ cho cả hai bên, và nó tương tự với lại là cái nguyên tắc trong cái việc đàm phán, trong đàm phán kinh doanh. Và cái sự đàm phán hoàn hảo đó là cả hai bên nhận được như là nhiều hơn cái điều mà họ muốn. Vì vậy cái sự tương tác đó nó cần phải tạo ra cái kết quả, đó là cả hai bên phải có nhiều cái sự hạnh phúc hơn là họ mong đợi. Nhân tiện thì nó không phải là Phật giáo. Trong cái việc mà coi như là không bao giờ sa thải ai đó. Tôi đã sa thải rất là nhiều người. Cái người đầu tiên thì nó khó. Cái người thứ hai thì nó ít khó hơn.
Because Christmas is 60% of the nhưng diamond mà tôi business. đã từng có So như you build up the thành lập công ty workforce. mỗi tháng vào You mỗi tháng add 12, about an extra bởi vì half, vào cái 50% extra people. Giáng sinh And thì then nó chỉ chiếm khoảng then 60% you have a purge cái việc in kinh doanh kim cương mà thôi. Because there's nobody buys diamond rings in January. Bởi vì không có ai mua kim cương vào cái tháng 1 sau cái lễ Giáng sinh cả. Vì vậy nên là bạn cần phải thanh lập công ty. Nếu mà không thì công ty của bạn nó sẽ thất bại. Và rồi như là không có ai như là có thể to lose money and ruin a company. If there's someone who's acting up, vì vậy tôi không có đang nói là như là một cái người Phật tử thì cần phải. It's not a Buddhist thing to keep an incompetent boss who's hurting everybody. You know, that's not a Buddhist practice. But a Buddhist practice would be to find them a job that's even more interesting for them. Và cái việc thực hành Phật giáo nó phải là cái việc mà coi như là mình cần phải tìm một cái việc gì đó thậm chí là thú vị hơn cho họ để mà họ có thể